quên Thái Lan đi. Khách Tây sốc nặng khi thấy Phú Quốc vừa rẻ, vừa vắng lại sang trọng gấp bội. Việt Nam đã soán ngôi Phú Kẹt. Chào anh em đã sẵn sàng để tắm trong sự tự hào chưa? Hay vẫn còn đang mải mê book vé sang Thái Lan để chen chúc giữa biển người? Quên ngay cái ý tưởng đó đi, vì hôm nay chúng ta có một màn và mặt định kiến cực gắt từ cặp đôi người Argentina. Cứ ngỡ dân Nam Mỹ lặn lội sang đây chỉ để tìm mấy cái homestay mộc mạc nón lá cho đúng vibe nước nghèo. Ai dè họ sốc đến mức ngã ngửa vì Phú Quốc bây giờ nhìn xịn sò, chẳng khác gì nước Ý thu nhỏ, trong khi quê nhà họ đang vật lộn với lạm phát. Thì sang đây họ thấy dân mình xây cả thị trấn tỷ đô chỉ để fake sinh chờ khách đến check-in, họ tuyên bố xanh dờn. Phú Kẹt tuổi gì so với Phú Quốc? Một bên là Thái Lan xô bồ, một bên là Việt Nam vibe thượng lưu, nhưng giá lại hạt rẻ đến mức khó tin, anh em thấy chưa? Đôi khi người ngoài còn nhìn ra cái sự giàu ngầm của mình trước cả chúng ta đấy. Thắt dây an toàn vào, cùng soi xem dân Tây đã bị Phú Quốc thao túng tâm lý thế nào nhé. Mở đầu bằng một cú lột xác đúng nghĩa đen, Marie, linh hồn của chuyến đi, đã quyết định xuống tóc sau đúng 2 thập kỷ đắn đo. Anh em tưởng tượng xem, một người phụ nữ Nam Mỹ giữ mái tóc dài suốt 20 năm trời mà lại chọn Việt Nam để xuống kéo, chứng tỏ cái duyên với đất nước mình nó không hề nhẹ, và dường như mái tóc mới chính là tấm vé để cô ấy rũ bỏ mọi định kiến cũ kỹ về một Việt Nam xưa cũ. Vừa bước chân đến bãi biển đầu tiên, cả Marie và Guillermo đều phải thốt lên trong trạng thái đứng hình vì không tin nổi vào mắt mình. Họ liên tục hỏi nhau, đây có thực sự là Việt Nam không? Cái vẻ đẹp hiện đại, rực rỡ và đầy sức sống của hòn đảo này đã ngay lập tức vả một gáo nước lạnh vào những ai còn đang nghĩ chúng ta chỉ có đồng lúa và nón lá. Cảm xúc ngỡ ngàng, đó không chỉ là sự trầm trồ trước thiên nhiên, mà là cú sốc văn hóa trước một Việt Nam đang thay da đổi thịt nhanh hơn cách người yêu cũ trở mặt. Đảo Ngọc Phú Quốc hiện lên trong mắt họ như một thế giới hoàn toàn tách biệt, một vũ trụ du lịch nằm ngoài mọi quy luật thông thường của đất liền Việt Nam. Họ chọn phía Nam để khởi hành vì biết đây chính là thánh địa của những dòng vốn tỷ đô, nơi hội tụ cái chất cosmopolitan, đa quốc gia, đa văn hóa và đẳng cấp nhất hòn đảo. Anh em nhìn lại mà xem, mới chỉ 15 năm trước thôi, nơi đây vẫn còn là một làng chài nghèo xơ xác, nơi người dân chỉ biết đến mái chèo và mẻ lưới vậy. Chỉ trong một chớp mắt của lịch sử, nó đã biến thành một đại công trường du lịch tầm cỡ quốc tế. Nhìn sự lột xác thần kỳ này, cặp đôi Argentina chỉ còn biết chép miệng đầy ghen tị, trong khi các thành phố ở quê hương họ có khi mất hàng chục năm để sửa một cây cầu, thì ở Phú Quốc, chúng ta mọc ra cả một hệ sinh thái sang chảnh từ con số không tròn trĩnh. Sức hút của đảo Ngọc không chỉ dừng lại ở cảnh sắc, mà còn nằm ở những con số tài chính biết nói. Guillermo và Marie đã nhanh chóng nhận ra mùi tiền của các tập đoàn khổng lồ đến từ Hàn Quốc, châu Âu và đặc biệt là các đại gia Nga ngố đang đổ bộ vào đây. Nhờ chính sách mở cửa kinh tế cực kỳ linh hoạt và những sửa đổi trong luật đầu tư, Việt Nam đã biến Phú Quốc thành một thỏi nam châm, thu hút những dự án terrible, theo đúng nghĩa là khủng khiếp về quy mô. Về mặt địa lý, họ phân tích cực kỳ sắc sảo. Trong khi phía đông đảo vẫn còn giữ chút hoang dại với sóng to gió lớn vì nằm ngoài vịnh, thì phía tây, nơi thuộc về vịnh Thái Lan, lại êm đềm như một hồ bơi khổng lồ. Chính cái sự lặng sóng xanh ngắt này đã khiến họ không ngần ngại đặt Phú Quốc lên bàn cân với Thái Lan và khẳng định chắc nịch, Việt Nam đang nắm giữ những át chủ bài mà xứ sở chùa vàng phải dè chừng. Nhưng cái hay nhất khiến khách Tây ngộp thở chính là bài toán chi phí. Anh em có tin được không? Họ tìm ra những căn phòng xịn sò chỉ với 20 đô mỗi đêm, cái giá mà ở Argentina hay châu Âu chắc chỉ đủ thuê một chỗ để xe đạp. Chứ đừng nói là ở gần thiên đường biển. Sự bùng nổ của các đường bay trực tiếp từ Seoul cũng mang đến một làn sóng khách Hàn sang xịn mịn, biến Phú Quốc thành một Seoul thu nhỏ trên biển. Đặc biệt, Guillermo còn đưa ra một góc nhìn đầy tính phản biện văn hóa khi gọi mô hình của chúng ta là Cộng sản chọn lọc, Communism Selectivo. Anh chàng vừa cà khịa, vừa nể phục cách Việt Nam vừa giữ vững kỷ luật, kiểm soát an ninh mạng cực gắt với lực lượng 47, một chi tiết khiến họ vừa cười vừa dè chừng, nhưng mặt khác lại mở cửa kinh tế mạnh mẽ đến mức giới tư bản phương Tây cũng phải ngả mũ. Sự kết hợp giữa một tinh thần kỷ luật thép và một nền kinh tế năng động, chịu chơi chính là công thức bí mật khiến khách Tây phải thừa nhận rằng Việt Nam không chỉ đang chơi cuộc chơi du lịch, mà chúng ta đang thực sự muốn thống trị nó, soán ngôi cả những ông hoàng cũ như Phú Kẹt để trở thành bến đỗ mới của thế giới. Nhưng anh em đừng tưởng Phú Quốc chỉ có màu hồng và những nụ cười niềm nở, vì ngay khi cặp đôi này đặt chân lên bãi cát của Resort Marriott, một gáo nước lạnh thực sự đã dội thẳng vào tinh thần tự do của dân Nam Mỹ. Một tình huống dở khóc dở cười đã xảy ra khi Guillermo và Marie định đặt lưng xuống tắm nắng thì bị các anh bảo vệ tú tít mời đi chỗ khác chơi. Câu chuyện độc chiếm bãi biển này thực ra chẳng xa lạ gì ở Việt Nam, nhưng dưới góc nhìn của khách Tây, nó lại là một sự phản biện văn hóa cực gắt. Marie, với sự sắc sảo vốn có, đã lập tức check ngay quy định
Chẳng phải luật đã ghi rõ bãi biển tính từ mép nước vào 50 mét là không gian công cộng sao? Họ châm biếm rằng hóa ra ở đâu cũng vậy. Cứ có tiền và quyền lực của các tập đoàn khổng lồ thì bãi cát chung bỗng thành vườn nhà riêng Guillermo, còn liên tưởng ngay tới thực trạng tại Mar del Plata, ở quê nhà Argentina, nơi các bãi tắm tư nhân mọc lên như nấm, đẩy người dân thường ra rìa, thậm chí anh chàng còn cà khịa luôn cái nhiệt độ nước biển ở đây, trên nước hơi lạnh và cảm giác y hệt như đang ở Mar del Plata, chứ chẳng ấm áp như vịnh Thái Lan. Trong lời đồn, một cú chạm trán thực tế giữa lý thuyết du lịch và đặc quyền của giới siêu giàu khiến cặp đôi không khỏi tặc lưỡi. Việt Nam đang hiện đại hóa, nhưng cái tính phân chia đẳng cấp này thì đúng là học hỏi phương Tây hơi nhanh quá đà. Rời xa những tranh cãi về bãi biển riêng tư, họ lái xe tiến vào khu vực phía nam đảo và một lần nữa bị thao túng tâm lý bởi sự trật tự đến kinh ngạc. Anh em phải hiểu rằng, với khách Tây, Việt Nam trong tiềm thức của họ thường gắn liền với sự hỗn loạn của tiếng còi xe và rác thải nhựa văng vẳng khắp nơi. Thế nhưng, khu nam đảo này lại sạch sẽ một cách vô thực, bãi đậu xe quy củ, đường xá tươm tất mang đậm hơi thở châu Âu. Họ phải thừa nhận rằng đây là một ngoại lệ hiếm hoi, một sự tẩy não ngoạn mục so với những gì họ từng thấy ở đất liền. Nhưng đỉnh điểm của sự ảo ma chính là khi họ lạc vào những dãy phố giả cổ kiểu Ý, nhìn từ xa thì cứ ngỡ đang ở Rome hay Venice, nhưng bước lại gần thì ôi thôi, cả một thị trấn ma hiện ra giữa ban ngày. Những dãy phố rực rỡ sắc màu, kiến trúc cầu kỳ, thùng rác sang xịn, tên đường oai phong nhưng tuyệt nhiên không một bóng người. Cảm giác kỳ quái này khiến Guillermo phải thốt lên: người Việt Nam đang chơi trò chơi gì thế này? Những tòa nhà mới tinh nhưng bắt đầu có dấu hiệu xuống cấp vì bỏ hoang, tạo nên một bầu không khí liêu trai giữa lòng thiên đường. Họ ví đây như một set quay phim điện ảnh khổng lồ bị đoàn làm phim bỏ quên, nơi sự sang trọng và hoang lạnh đan xen tạo nên một cảnh tượng vừa đẹp đẽ vừa ám ảnh. Và tất nhiên, cái giá của sự sang chảnh này cũng không hề dễ nuốt. Bước vào khu du lịch cao cấp này, ví tiền của anh em sẽ phải khóc thét khi mức giá mọi thứ đều được nhân đôi một cách vô tội vạ. Một bữa sáng bình dân ở trung tâm đảo chỉ tầm 60.000 đồng, thì ở đây nó nhảy vọt lên 120.000 đồng. Trong một nốt nhạc đi đâu cũng thấy các tiệm massage, salon làm móng mọc lên san sát, nhưng tuyệt nhiên chỉ có nhân viên đứng nhìn nhau vì vắng khách. Họ châm biếm rằng dường như Phú Quốc đang xây dựng dịch vụ cho một lượng khách tàng hình nào đó. Tuy nhiên, trong cái rủi có cái may, họ lại vô tình tìm thấy một bãi biển ẩn mình phía sau những dãy phố vắng lặng, một không gian yên bình đến lạ lùng với sân bóng chuyền, dịch vụ đầy đủ nhưng chỉ có vỏn vẹn đúng 3 cái bàn có khách ngồi. Đây chính là cái nghịch lý Phú Quốc mà họ yêu thích. Bạn có thể tận hưởng dịch vụ của một ông hoàng với mức giá không quá cắt cổ nếu biết cách tìm kiếm, miễn là bạn chịu được cảm giác cô độc giữa sự xa hoa. Phân cảnh cuối cùng trong hành trình khám phá sự giàu có của đảo Ngọc chính là chuyến tham quan trang trại Ngọc Trai, nhưng đừng để cái tên lừa nhé. Đây thực chất là một trung tâm mua sắm trang sức cao cấp mang lớp vỏ bọc tham quan. Guillermo ban đầu còn mạnh miệng định mua quà cho bạn bè ở nhà, nhưng vừa nhìn bảng giá là anh chàng muốn quay xe gấp đôi. Hoa tai bé xíu có giá 25 triệu đồng, một chiếc vòng tay đỏ đơn giản cũng ngốn 1,6 triệu, và đỉnh điểm là chiếc vòng cổ Ngọc Trai tự nhiên trị giá 550 triệu đồng, tương đương gần 22.000 đô la Mỹ. Anh chàng vào mặt khán giả bằng một câu nhận xét xanh dờn: ở đây không có chỗ cho sự tiết kiệm. Điều khiến họ chú ý nhất là khách hàng chủ yếu trong shopping center này không phải người Việt, mà là các đại gia Nga và Ấn Độ, với phong thái mua sắm như đi chợ. Sự hiện diện của giới siêu giàu quốc tế tại một nơi từng là làng chài nghèo khiến cặp đôi Argentina phải thực sự suy ngẫm về vị thế của Việt Nam. Chúng ta không còn là điểm đến cho dân phượt ít tiền nữa, mà đã chính thức trở thành sân chơi của những tay to sừng sỏ trên bản đồ tài chính thế giới, nơi mà sự xa xỉ đã vượt xa khỏi trí tưởng tượng của những du khách phương Tây vẫn còn mang tư duy cũ kỹ. Sau khi đã sang chảnh hóa mệt nghỉ ở phía Nam, cặp đôi của chúng ta quyết định quay xe về lại khu vực trung tâm Dương Đông để tìm lại cái chất thực của đời sống. Anh em nghe kỹ này, đây mới là lúc cái định nghĩa vừa đẹp vừa rẻ của Phú Quốc vả vào mặt Thái Lan một cách đau đớn nhất. Bãi biển ở đây tuy có phần ngắn và hẹp hơn những đại công trường resort, nhưng đổi lại, nước biển lặng như tờ, không một gợn gió, sóng êm đến mức Mary ngỡ như mình đang tắm trong một cái bồn sục lộ thiên khổng lồ. Và đây, chuyên mục thao túng ví tiền bắt đầu. Guillermo không thể tin nổi vào mắt mình khi thấy bảng giá dịch vụ một chiếc ô che nắng xịn sò để nằm cả ngày chỉ tốn 2 đô, bia lạnh chưa đến 1 đô và nước lọc thì rẻ như cho với giá 30 cent. Đỉnh điểm của sự hưởng thụ là màn massage tinh dầu ngay sát mép sóng với giá chưa đầy 10 đô 1 giờ. Guillermo vừa nằm hưởng thụ vừa lẩm bẩm: ở Argentina hay Thái Lan, với số tiền này chắc bạn chỉ kịp ngửi mùi tinh dầu thôi, chứ đừng mơ được chạm vào người. Điều khiến họ hài lòng nhất chính là sự tĩnh lặng lạ kỳ, tiếng còi xe, thứ đặc sản gây ám ảnh của Việt Nam, dường như đã bị sóng biển nuốt chửng hoàn toàn, tạo nên một không gian nghỉ dưỡng thực thụ mà không cần phải gồng mình diễn vai thượng lưu.
Nhưng có một điều khiến cặp đôi Argentina thắc mắc suốt cả hành trình. Tại sao đi đâu cũng thấy bóng dáng người Nga? Từ biển hiệu, thực đơn đến những câu chào hỏi, tiếng Nga dường như đang chiếm sóng cả tiếng Anh với con mắt của những người thích đào sâu. Họ đã tìm ra lời giải cho mối lương duyên kỳ lạ này. Đó không chỉ là câu chuyện du lịch đơn thuần, mà là di sản của mối quan hệ anh em bền chặt từ thời Liên Xô. Chính sách miễn thị thực cực kỳ ưu ái của Việt Nam dành cho hộ chiếu Nga đã biến Phú Quốc thành một vùng xanh an toàn đặc biệt. Giữa bối cảnh chiến sự căng thẳng, một làn sóng thanh niên Nga đã chọn hòn đảo này làm nơi lánh nạn hòa bình, mang theo cả văn hóa, hàng quán và lối sống của họ đến đây. Guillermo nhận xét đầy sâu sắc rằng Phú Quốc giờ đây giống như một tiểu Nga giữa lòng nhiệt đới, nơi những người bạn phương Bắc tìm thấy sự ấm áp không chỉ từ ánh nắng mặt trời, mà còn từ sự hiếu khách bao dung của người Việt. Kết thúc ngày dài bằng một trải nghiệm ấm lòng đúng nghĩa, Guillermo và Marie đã được chứng kiến sự trung thực đến mức khó tin của người bản địa. Trong một tình huống quán ăn xảy ra sự cố nhỏ về món, chủ quán đã thẳng thừng từ chối nhận tiền đĩa ăn đó như một lời xin lỗi chân thành. Điều này khiến hai vị khách phương Tây vốn đã quen với tư duy kinh doanh là sòng phẳng phải sững sờ. Họ nhận ra rằng dưới lớp vỏ bọc của những tòa nhà kiểu Ý hay những trung tâm ngọc trai xa hoa, cái cốt lõi của Phú Quốc vẫn là sự tử tế của con người. Anh em ạ, Phú Quốc qua lăng kính của cặp đôi Argentina không chỉ là một thiên đường nghỉ dưỡng giá rẻ, mà là một cú vặn mình đầy kiêu hãnh của du lịch Việt Nam. Từ những thị trấn giả cổ kiểu Ý, vắng lặng đầy ma mị, đến những bãi biển bình dân nhưng dịch vụ chuẩn vua chúa, Phú Quốc đang chứng minh mình là đối thủ đáng gờm nhất của Phú Kẹt. Dù vẫn còn đó những nghịch lý về việc độc chiếm bãi biển hay các thị trấn ma, nhưng sự an toàn, chính sách cởi mở và lòng tốt thuần khiết của con người đã biến nơi đây thành địa điểm đáng sống nhất trong mắt khách quốc tế. Quên Thái Lan đi, vì Việt Nam đã sẵn sàng thiết lập một trật tự du lịch mới trên bản đồ thế giới.